Chào mừng bạn đã quay trở lại với tập tiếp theo của Golden Time trong series nghiệm anime này. Trong tập trước, chúng ta đã biết được về thân phận của Banri, ngoại trừ mối quan hệ giữa cậu và Linda trong quá khứ. Đến với tập 6 này, mở đầu là khung cảnh trong quá khứ của Banri khi cậu cùng với các bạn học của mình đang cùng nhau thử đồ. Đó là những bộ đồng phục được thiết kế riêng cho nhóm lớp. Mọi người đều hứng khởi vì mặc lên mình những chiếc áo in trên đó là bao gồm tên của mọi thành viên trong lớp. Nhưng trái với cảm xúc ấy, Banri lại thất vọng vô cùng. Cậu khóc vì chiếc áo không có in tên của mình. Càng buồn hơn vì cậu nghĩ rằng có phải mọi người đã ghét mình hay không. Linda cũng xác nhận rằng sự thiếu sót đó là sự cố, chứ không phải như cậu nghĩ. Sau buổi tiệc liên hoan cuối cùng của thời học sinh, chắc hẳn mọi người đều đã có những dự định của riêng mình. Linda cũng là một trong số đó. Cô dự định sẽ đến Tokyo, nhưng vẫn sẽ trở về giúp Banri ôn tập khi có thể. Về phía Banri, cậu thực lòng muốn hỏi rằng liệu Linda có thích cậu hay không. Có lẽ vì cậu nghĩ rằng không lâu sau, thời gian cậu và Linda dành cho nhau sẽ khó có thể như trước kia được. Hơn tất cả, cậu không muốn xa Linda, và cậu sẽ tự nguyện đăng ký một trường đại học dự bị ở Tokyo nếu Linda cũng thích cậu. Vì lẽ đó, có lẽ cậu muốn ở gần bên Linda mãi mãi. Với lời hẹn khi ấy, cả hai đã đồng ý rằng Banri sẽ đợi câu trả lời của Linda trên cầu vào ngày hôm sau. Tuy vậy, khi câu trả lời ấy chưa thể cất lên, thì Banri đã gặp tai nạn và mất hết ký ức. Trở về cuộc sống nơi trường đại học, Banri cùng sinh hoạt câu lạc bộ với các thành viên trong nhóm. Mọi người trong câu lạc bộ đều được tặng rất nhiều chiếc quạt với chữ Yes và No bởi các đàn anh tiền bối. Sau đó, Chinami rủ Banri và mọi người cùng tham gia bữa tiệc do cô ấy tổ chức. Rất đông các thành viên từ nhiều câu lạc bộ cũng tham gia. Banri cũng thuyết phục Coco tham gia, mặc dù cô ấy nhất quyết từ chối lời mời của Chinami ban đầu. Vẫn như mọi khi, hễ cứ xuất hiện cùng nhau là Coco và Mitsu cùng có mặt trong bữa tiệc của Chinami là họ chẳng khác nào nước với lửa. Bỗng ở phòng bên cạnh, Banri và Takaya nghe thấy tiếng động nào đó. Đúng như họ đã dự đoán, đó là động quỷ của câu lạc bộ trà đạo mà trước đây họ đã từng lỡ rơi vào. Coco và Mitsu vẫn liên tục tranh cãi về nhau. Coco thách thức Mitsu rằng cậu chỉ nói suông kích thích Chinami mà thôi, không ngờ rằng cậu ấy làm thật. Mitsu tỏ tình Chinami ngay trước mặt tất cả mọi người. Chinami thẳng thừng bảo Mitsu bị ngốc. Mitsu nghe vậy thì mất kiểm soát ngay tức thì. Coco cũng choáng váng vì không ngờ Mitsu thật sự làm điều đó. Banri thấy tình hình có vẻ khó kiểm soát. Cậu quyết định giải quyết bằng cách không ai ngờ tới. Đó là dâng hiến cả Coco lẫn Mitsu cho câu lạc bộ trà đạo. Và sau cùng, họ không thể nào có kết cục khác hơn Banri và Takaya lúc trước. Chinami cũng cho Banri và Takaya xem Ocamera để cùng ghi lại những thước phim trong khoảng thời gian quý báu của thời sinh viên. Sau khi bữa tiệc kết thúc, Banri dìu Coco ra về. Coco lại tiếp tục muốn thâu đêm để chơi và tán gẫu cùng Banri. Nhưng có lẽ Banri cũng đã nhẫn nhịn đủ. Cậu vốn không muốn tiếp tục duy trì một mối quan hệ có thể nói là trên tình bạn dưới tình yêu như hiện tại được nữa. Cậu thực lòng muốn chấm dứt tình bạn này đối với Coco, bởi khi Coco đã từ chối cậu trước đó thì cô ấy vốn không thể đòi hỏi thêm điều gì từ Banri nữa. Ngày hôm sau, Banri né tránh Coco dù vẫn sinh hoạt chung câu lạc bộ. Linda hỏi thăm cậu vì thấy sự khác thường giữa hai người. Banri phủ nhận rằng họ vốn không phải là một đôi. Banri nghĩ rằng Linda không thể tỏ ra không biết gì, bởi cô ấy vốn biết rõ Banri từ trước kia. Banri cũng không kìm được cảm xúc. Cậu cho rằng Linda cũng sẽ không trả lời, dù cho cậu câu hỏi về thời cấp 3 của cô ấy. Điều đó ám chỉ rằng cậu đang thực sự biết rằng Linda đang giấu cậu rất nhiều điều, và vờ như không biết gì ngay trước mặt cậu. Và sẽ thật đau lòng và có chút ấm ức nếu như một ai đó đang cố gắng giả vờ diễn một màn kịch ngay trước mặt mình, dù cho mình đã hiểu rõ màn kịch ấy tới nhường nào. Nhưng có một điều Banri vẫn chưa biết được, đó chính là câu trả lời của Linda. Linda thực sự chưa có câu trả lời cho Banri vào ngày hôm ấy, nhưng vốn không phải vì cô ấy không tới, mà có lẽ vì đã không kịp. Cô ấy cũng tự trách mình, tự hỏi rằng vì bản thân đã tới muộn nên Banri mới ra nông nỗi như vậy. Và cô ấy cũng không cam tâm, không chấp nhận mọi việc đi đến kết thúc như hiện tại. Một lát sau, Linda để ngậm ngùi ra về.
Banri cũng không thể phấn chấn hơn. Coco đợi cậu bên ngoài, nhưng cậu lại bỏ chạy vì cậu cảm thấy không thể đối mặt với ai trong thời điểm này. Trong lòng Banri lúc này vô vàn những câu hỏi và sự dày vò giữa hai trạng thái có và không. Cậu đi tới một cây cầu nơi cậu nghĩ rằng có thể kết thúc mọi chuyện nếu bản thân ngã xuống một lần nữa, dù cậu không thể tìm lại quá khứ đã đánh mất. May mắn thay, Coco vừa kịp lúc đuổi theo Banri nhờ chiếc xe đạp. Cô ấy không thể để cậu đi tới nơi xa hơn, nơi mà hai người không thể tìm thấy nhau được nữa. Và đó cũng là lúc cô ấy nói ra tiếng lòng của mình: "Tớ thích cậu." Như vậy, tập 6 đã kết thúc với sự đáp lại tình cảm mà Coco dành cho Banri. Tuy có phần bất ngờ, nhưng đó lại là liều thuốc làm dịu đi phần nào những nỗi đau của Banri ở thời điểm hiện tại. Hãy cùng đón chờ những điều mới mẻ hơn nữa trong các tập tiếp theo với tình yêu cháy bỏng của Banri và Coco nhé. Nếu bạn thấy series này thú vị, hãy nhấn nút like để ủng hộ mình và đăng ký kênh để không bỏ lỡ các video mới nhất nha. Xin chào và hẹn gặp lại.